Hey guys, chào mừng mọi người đến với vlog đầu tiên của mình sau một chuỗi ngày dài tháng năm mình không làm. Và hôm nay thì mình sẽ làm về một vlog quay makeup của mình, về makeup hàng ngày của mình, và mình thường makeup để quay video TikTok. Vlog này thì nó sẽ về những đồ makeup mà mình có, và một số đồ thì mình sẽ bị thiếu ở đây bởi vì là hàng của mình đặt thì nó chưa có vế. Và trước khi mình make up thì mình sẽ cạo qua lông mày, tại vì do lông mày mình nó đã mọc dài, và mình sẽ cạo đi để cho nó nhỏ lại thì mình sẽ vẽ nó dễ hơn ấy. Ở đây thì mình sẽ cạo cho cái phần lông mày của mình nó sẽ hẹp vào, và nó cũng sẽ có chiều dày ngang hơn, nhưng mà chiều dọc thì nó hẹp và nó sẽ kiểu là nó cong, chứ nó sẽ không có vuông như kiểu là ở phần 2/3 vuông. Bởi vì là mình vẽ Latina thì thường là lông mày nó sẽ rất là ngang. Thường mọi người thấy mình trên TikTok thì mình sẽ make up kiểu Latina, và thường make up này thì nó sẽ rất là đậm, nhưng mà mình thường thi thoảng mình sẽ đánh rất là nhẹ để cho nó có phần không bị lồ quá nếu mà đi ra ngoài đường. Nếu mà mọi người sợ bị ánh mắt người khác nhìn thì mọi người có thể đánh nhẹ, còn làm sáng những phần highlight lên. Còn nếu mà mọi người mà muốn quay TikTok hay là video thì mọi người có thể đánh đậm lên. Sau khi mình cạo lông mày xong rồi thì mình sẽ dùng kem dưỡng. Ở đây mình dùng kem dưỡng để làm cấp ẩm da. Bạn có thể dùng bất cứ loại kem dưỡng nào mà bạn có, hoặc là bạn cảm thấy nó tốt, chứ không bắt buộc là phải giống mình. Nhưng trước khi bạn bôi kem dưỡng thì bạn cần phải tẩy trang hoặc là sữa rửa mặt và tẩy tế bào chết. Nếu bạn thật sự muốn theo cái kiểu phong cách Latina hoặc là Tây thì nó sẽ rất là make up đậm và nó sẽ không hề nhạt. Và điều đó đồng nghĩa với việc là bạn phải thật sự là không cảm thấy ngại khi mà bạn make up đậm và đi ra ngoài đường, mặc dù họ có thể nhìn bạn vì một vài lý do như kiểu họ thích cái kiểu make up của bạn, hoặc là họ nhận xét phán xét trong đầu của họ, nhưng mà nó vẫn là kiểu make up mà bạn mong muốn ấy, thì nó sẽ chẳng làm sao hết và bạn không cần phải bận tâm về mấy cái vấn đề đó. Bước kế tiếp thì mình sẽ dùng kem lót để cấp ẩm, và nó có thể giữ nâng tôn và giữ cho lớp trang điểm của mình lâu trôi hơn. Và cái loại này thì mình thấy mọi người recommend rất nhiều, và mình cũng dùng thử và thấy nó rất là ưng ý ấy. Nên là nếu mọi người mà không biết mua kem lót nào thì mọi người có thể tham khảo loại này. Sau khi đánh kem lót xong thì mình sẽ đánh kem nền, và loại ở đây mình dùng là của GRWM, mình dùng loại số 3. Màu này thì nó được mình trộn chung với một màu số 8 ý, thế là nó sẽ tối hơn màu số 3 bình thường. Sau khi mình đang sử dụng giờ thì mình mới chợt nhớ ra là mình quên kẻ lông mày, bởi vì cái này phải kẻ lông mày đầu tiên và sau đó mình mới dùng kem nền. Nhưng không sao, mình có thể để nguyên như vậy, rồi mình sẽ kẻ lông mày và đánh mắt trước, rồi mình sẽ tán kem nền ở trên mặt da sau. Ở đây mình sẽ dùng một bút kẻ lông mày màu đen. Loại này là do mình làm gãy, thế là nó có một chút xíu mình sẽ chỉ kẻ nó ở phần đuôi. Và sau đó mình sẽ dùng một cái bút màu nâu để kẻ phần đầu, và mình sẽ kẻ cho nó hai cái lông mày thật là sát vào nhau. Cái lông mày để tán nó ra, kiểu dùng cái chổi này mình sẽ phẩy nó để cho nó nhạt bớt đi cái phần đầu. Thì mình sẽ dùng một loại kem nền có màu sáng nhất và cùng một cây cọ dẹp, và nó có chiều chéo, và mình sẽ lấy cái màu đấy, màu trắng sáng đấy, mình sẽ vẽ định hình lại cái lông mày.